Những sai lầm cần tránh khi cải tạo quán ăn. Bài học từ quán nem nướng chị Hoa. Trước đây, quán nem nướng chị Hoa dù trông có vẻ bình dân nhưng lại rất đông khách, chủ yếu là công nhân. Tuy nhiên, sau khi cải tạo lại quán sang trọng hơn, lượng khách lại giảm sút đáng kể. Vậy nguyên nhân nằm ở đâu? Điều này cho thấy việc hiểu rõ đối tượng khách hàng là vô cùng quan trọng. Nếu khách hàng chủ yếu là công nhân, họ thường thích không gian thoải mái, giá cả phải chăng hơn là một không gian quá sang trọng. Việc thay đổi phong cách không phù hợp đã khiến khách hàng cảm thấy xa lạ và không muốn quay lại. Vì vậy, trước khi quyết định cải tạo quán, các chủ quán nên tìm hiểu kỹ về sở thích, nhu cầu của khách hàng để có những điều chỉnh phù hợp. Đôi khi sự đơn giản, gần gũi lại là yếu tố thu hút khách hàng hiệu quả hơn đấy ạ. Hùng Việt, nguồn hàng số 1 của mọi chủ quán.